Anh em đã bao giờ tỉnh dậy giữa đêm, nhìn vào gương và tự hỏi gã đàn ông trong kia là ai? Hay đó chỉ là một bản sao lỗi thời đang cố gồng mình lên để làm hài lòng cả thế giới? Một kẻ đang chạy theo những giá trị hào nhoáng giả tạo để rồi nhận về sự trống rỗng đến cùng cực. Sự thật là thế giới này không bao giờ thương xót kẻ yếu. Nó nhếch mép cười khi thấy anh em quỵ lụy trước một bóng hồng. Nó khinh khi anh em đem thời gian quý báu của mình đi cầm cố cho những cuộc vui vô bổ. Đừng nói với tôi về sự tử tế khi anh em chưa có đủ bản lĩnh để bảo vệ chính mình. Sự tử tế mà không có sức mạnh chỉ là sự nhu nhược được gắn nhãn mỹ miều mà thôi. Chấp nhận đi, anh em đang thua cuộc ngay trên sân chơi của chính mình vì đã quên mất luật chơi của những kẻ mạnh. Anh em định mang cái danh dự hão ấy đi cầm cố để mua gạo à? Hay anh em định dùng sự chân thành rẻ mạt để đổi lấy sự tôn trọng từ những kẻ vốn dĩ đã coi thường anh em từ trong cốt tủy? Đời vả cho một phát thì tỉnh ra, đừng đợi đến lúc không còn manh áo che thân mới học cách làm người bản lĩnh. Nỗi nhục lớn nhất của một người đàn ông không phải là trắng tay, mà là khi anh em đánh mất đi bản sắc độc bản của chính mình để hòa tan vào đám đông nhạt nhòa. Anh em sợ khác biệt, anh em sợ tiếng xì xào của những kẻ tầm thường ở quán trà đá, sợ cái liếc mắt của những gã đồng nghiệp thích phán xét. Vì sợ, anh em chọn cách đeo mặt nạ. Nhưng anh em quên rằng khi anh em cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người, người duy nhất anh em phản bội chính là bản thân mình. Một kẻ không có lập trường, một kẻ luôn uốn mình theo ý muốn của kẻ khác thì khác gì một khúc gỗ mục trôi sông, vạn vật có thể dẫm đạp, dòng đời có thể đẩy đưa. Hãy nhìn vào những buổi họp lớp, nơi những kẻ thành đạt được săn đón bằng những nụ cười giả tạo, còn anh em ngồi lặng lẽ trong góc tối với cái ví rỗng tuếch. Cảm giác đó thế nào? Nhục nhã chứ? Nhưng sự nhục nhã đó không đến từ túi tiền của anh em. Nó đến từ việc anh em đã đánh mất đi cái uy của một người biết mình là ai. Khi anh em không tự định nghĩa được giá trị của mình, thế giới sẽ định giá anh em bằng con số không tròn trĩnh. Thời gian của anh em là máu, là thịt, là thứ duy nhất không thể lấy lại được. Vậy mà anh em lại đang hào phóng ban phát nó cho những kẻ không xứng đáng. Anh em sẵn sàng bỏ ra hàng giờ để trực chờ một tin nhắn, để giải quyết những rắc rối của người khác, trong khi khu vườn của chính mình đang héo úa. Luật đời sòng phẳng lắm, kẻ nào không biết trân trọng thời gian của mình, kẻ đó sẽ bị kẻ khác điều khiển vận mệnh. Sự lãng phí thời gian chính là một hình thức tự sát chậm rãi. Hãy nhìn vào những người đàn ông dành cả tuổi trẻ trên bàn nhậu, chém gió về vận mệnh thế giới nhưng lại không làm chủ nổi cái hóa đơn tiền điện mỗi tháng. Anh em có muốn trở thành một phần của đám đông mộng du đó không? Mỗi lần anh em nói có với một yêu cầu vô nghĩa là một lần anh em nói không với giấc mơ của chính mình. Du ninh, cắt tỉa những cành thừa, những mối quan hệ độc hại, những thói quen vô bổ là mệnh lệnh tối thượng nếu anh em muốn trỗi dậy. Đừng là một gã thợ vườn lười biếng để cỏ dại mọc lút đầu. Hãy là một vị vua cai quản lãnh thổ thời gian của chính mình với một kỷ luật thép. Đừng để mình đơn độc giữa thế giới hỗn loạn. Hãy đứng vào hàng ngũ của những người đàn ông đang âm thầm tôi luyện mỗi ngày để xây dựng một bản thể sắt đá. Nội tâm của anh em là một pháo đài, không phải là một cái chợ để ai cũng có thể ra vào và bày biện sự phán xét. Có một sự thật nghiệt ngã là đàn ông hiện đại đang bị nghiện sự đồng cảm ảo. Anh em mang nỗi đau của mình lên mạng xã hội. Anh em phơi bày sự yếu đuối trước mặt những người không hề quan tâm đến sự tồn tại của anh em. Nhìn vào đi, họ chỉ đang dùng nỗi đau của anh em làm gia vị cho những cuộc trò chuyện lúc rảnh rỗi mà thôi. Sự im lặng chính là uy lực lớn nhất. Kẻ mạnh thực sự là kẻ biết giữ kín những quân bài trong tay, biết tự liếm vết thương trong bóng tối và xuất hiện trước thế giới với một diện mạo sắt đá không tì vết. Tại sao phải giải thích khi anh em bị hiểu lầm? Tại sao phải thanh minh khi anh em thất bại? Cái gật đầu khinh khỉnh của bảo vệ khi thấy anh em đi xe cũ hay cái nhìn lạnh nhạt của người thân khi anh em sa cơ chính là những bài kiểm tra cho bản lĩnh khắc kỷ. Hãy dùng sự khinh khi của họ làm nhiên liệu để đốt cháy ngọn lửa ý chí trong lòng. Đừng biến mình thành một cuốn sách mở mà ai cũng có thể đọc và dự đoán được chương tiếp theo. Sự bí ẩn tạo nên sức hút, sự kín kẽ tạo nên uy thế. Anh em đang đầu tư cái gì vào cuộc đời mình? Tiền bạc, sức lực hay chỉ là những ảo tưởng về sự thành công dễ dàng? Đừng nhầm lẫn giữa việc bận rộn và việc tạo ra giá trị. Có những người đàn ông dành cả thanh xuân để xây dựng lâu đài trên cát, để rồi một cơn sóng nghịch cảnh tràn qua, tất cả chỉ còn là bọt biển. Sự bạc bẽo của đồng tiền và áp lực bị đào thải trong kỷ nguyên số này không chừa một ai. Nếu anh em không biết tích lũy nội lực, không biết rèn luyện cái đầu lạnh, anh em sẽ mãi chỉ là con tốt trong ván cờ của kẻ khác.
Hãy tỉnh thức trước khi cái nhếch mép của cuộc đời biến thành một cú tát trực diện khiến anh em không thể đứng vững. Đừng để đến lúc nhìn vào ví tiền rỗng tuếch và thấy tiếng thở dài của người thân mới bắt đầu hối hận. Đầu tư vào bản thân là khoản đầu tư không bao giờ lỗ, nhưng nó đòi hỏi sự đau đớn của việc từ bỏ những thú vui thấp kém. Anh em có dám bỏ qua những buổi tiệc tùng vô bổ để ngồi lại rèn luyện một kỹ năng mới? Anh em có dám đối diện với sự cô độc để xây dựng một nền tảng tài chính vững chắc? Nếu không, đừng trách đời bạc, hãy trách mình quá yếu hèn. Nỗi sợ là một kẻ gác cổng đáng sợ, nhưng nó cũng là dấu hiệu của sự tăng trưởng. Đa số đàn ông lùi bước khi thấy bóng tối của sự không chắc chắn. Họ chọn vùng an toàn hèn nhát thay vì đối mặt với cơn bão. Nhưng khắc kỷ dạy chúng ta rằng chúng ta khổ vì tưởng tượng nhiều hơn là vì thực tại. Những con quái vật trong đầu anh em thường to lớn hơn rất nhiều so với những khó khăn ngoài đời thực. Hãy học cách nhìn xuyên qua màn sương của nỗi sợ, coi nó như một người thầy nghiêm khắc đang thử thách cái gan của mình. Khi anh em dám bước qua ranh giới của sự sợ hãi, anh em sẽ thấy một bản thể hoàn toàn mới đang chờ đợi, mạnh mẽ hơn, trầm ổn hơn và không gì có thể lay chuyển. Đừng để nỗi sợ làm thuyền trưởng điều khiển con tàu đời mình. Hãy dùng lý trí để cầm lái và dùng sự kiên định để đạp bằng sóng dữ. Nếu anh em lùi bước một lần, anh em sẽ lùi bước cả đời. Hãy nhớ, vinh quang không dành cho kẻ biết tránh né, nó dành cho kẻ biết chịu đựng và vượt qua. Sự bạc bẽo của những mối quan hệ khi anh em không còn giá trị lợi dụng chính là liều thuốc đắng nhất, nhưng giúp anh em tỉnh ngộ nhanh nhất. Anh em tưởng mình có nhiều bạn bè, hãy thử trắng tay một ngày đi. Anh em sẽ thấy danh sách đó ngắn lại một cách tàn nhẫn. Đây không phải là điều đáng buồn, đây là một cuộc thanh trừng cần thiết để anh em thấy rõ chân tướng của thực tại. Một người đàn ông bản lĩnh không xây dựng mạng lưới dựa trên sự nịnh bợ, mà dựa trên sự tương hỗ của những kẻ mạnh. Đừng phí sức để níu kéo những kẻ chỉ đến khi anh em có thịt có rượu. Hãy tập trung vào những người chiến hữu sẵn sàng đứng cạnh anh em khi bão tố bủa vây. Nhưng trước hết, chính anh em phải là một cây đại thụ để người khác có thể nương tựa. Đừng là dây leo sống dựa vào bóng người khác, hãy là ngọn núi uy nghi tự mình đứng vững giữa trời đất. Sự cô độc của kẻ mạnh còn hơn vạn lần sự ồn ào của đám đông yếu hèn. Mệnh lệnh thực thi ngay tối nay, hãy dành ra đúng 30 phút, ngồi một mình trong bóng tối, không điện thoại, không âm nhạc. Hãy đối diện với sự im lặng đáng sợ đó và tự hỏi, nếu ngày mai mọi thứ hào nhoáng quanh mình biến mất, mình còn lại gì? Nếu câu trả lời khiến anh em run rẩy, đó chính là lúc anh em phải bắt đầu cuộc cách mạng cho chính mình. Đừng chờ đợi sự cứu rỗi từ bất kỳ ai. Chiến tranh đã nổ ra ngay trong tâm trí anh em rồi. Thắng hay bại, nhục hay vinh, tất cả nằm ở quyết định buông bỏ sự hèn nhát ngay lúc này. Nếu anh em thấy một người chiến hữu cũng đang bị nghịch cảnh bóp nghẹt, hãy lặng lẽ trao cho họ vũ khí này. Đó là cách những người đàn ông bản lĩnh dìu dắt nhau trỗi dậy. Nhưng hãy nhớ lấy điều này, việc bước đi trên con đường khắc kỷ không phải là để trở thành một cỗ máy vô cảm. Nó là để anh em tìm thấy niềm vui thực sự trong sự tự chủ. Một người đàn ông có thể cười giữa cơn bão vì anh ta biết mình có đủ nội lực để đóng một con thuyền vững chãi. Anh em định tiếp tục làm nô lệ cho những cảm xúc nhất thời, hay sẽ đứng lên làm chủ vận mệnh của chính mình? Câu trả lời không nằm ở lời nói, nó nằm ở vết chai trên đôi bàn tay và sự tĩnh lặng trong ánh mắt anh em từ ngày mai. Liệu anh em có đủ kiên trì để đi đến tận cùng, hay sẽ lại bỏ cuộc khi thấy mồ hôi bắt đầu mặn đắng trên môi? Đừng để những lời này chỉ là mây khói trôi qua tai. Hãy biến chúng thành dòng máu nóng chảy trong huyết quản, thành ý chí sắt đá trong từng hành động. Cuộc đời là một võ đài và anh em là võ sĩ duy nhất. Đừng gục ngã khi trận đấu chưa kết thúc. Hãy đứng dậy, lau khô máu và mồ hôi và tiếp tục chiến đấu cho đến khi vận mệnh phải quỳ gối dưới chân anh em. Đã bao giờ anh em nhìn thấy một ngọn núi bị lay chuyển bởi một trận mưa rào chưa? Chưa bao giờ. Và đó chính là hình ảnh mà một người đàn ông khắc kỷ hướng tới. Sự thật là, đa số anh em đang sống như những ngọn cỏ. Chỉ cần một cơn gió của nghịch cảnh thổi qua là đã ngả nghiêng, run rẩy. Anh em than vãn rằng cuộc đời bất công, rằng sếp khó tính, rằng vợ không hiểu mình, rằng xã hội đang đào thải những người chân chính như anh em. Ngừng ngay cái việc đóng vai nạn nhân đó đi. Thế giới này không nợ anh em bất cứ sự công bằng nào cả. Luật của thiên nhiên là luật của kẻ mạnh, không phải kẻ mạnh về cơ bắp, mà là kẻ mạnh về sự kiểm soát nội tâm. Khi anh em còn phụ thuộc vào sự tác động của ngoại cảnh để cảm thấy vui hay buồn, anh em vẫn chỉ là một đứa trẻ to xác đang đi xin xỏ sự ban ơn của cuộc đời. Hãy học cách tách biệt bản thân ra khỏi những thứ không nằm trong tầm kiểm soát của mình.
tiền có thể mất, danh tiếng có thể bị vấy bẩn, người yêu có thể phản bội, nhưng cái quyền được giữ vững sự điềm tĩnh và cốt cách quân tử thì không ai có thể tước đoạt khỏi tay anh em, trừ khi anh em tự mình dâng nộp nó cho quỷ dữ của sự yếu hèn. Anh em định sống bao nhiêu năm trên đời này nữa để cứ mãi chạy theo những bóng ma của sự hào nhoáng? Hãy nhìn vào thực tế nghiệt ngã của kỷ nguyên số này, nơi mà mọi giá trị đều bị thuật toán đem lên bàn cân. Nếu anh em không có một cái gốc vững chãi, anh em sẽ bị cuốn phăng đi bởi những trào lưu vô bổ, những chuẩn mực ảo và những áp lực tài chính đè nặng. Đừng để mình trở thành một con robot sinh học chỉ biết đi làm, ăn ngủ và lo sợ về tương lai. Sự cô độc mà anh em đang trốn chạy thực chất lại là món quà quý giá nhất. Chỉ trong sự cô độc, anh em mới thực sự đối diện được với chính mình. Không có lớp mặt nạ, không có những lời nịnh hót. Đó là lúc anh em tìm thấy bản thể sắt đá của mình. Hãy trân trọng những lúc đứng một mình giữa dòng người xuôi ngược mà vẫn thấy lòng mình lặng sóng. Đó không phải là sự xa lánh xã hội, đó là sự tự chủ tối cao. Một người đàn ông có thể tự tạo ra niềm vui từ việc kỷ luật bản thân, từ việc hoàn thành những mục tiêu nhỏ nhất mỗi ngày. Đó mới là kẻ thực sự đáng sợ đối với định mệnh. Hãy nhìn vào những vết sẹo trên đôi bàn tay và cả những vết sẹo khuất lấp trong tâm hồn anh em. Chúng không phải là dấu hiệu của sự thất bại, chúng là những tấm huy chương của sự sinh tồn. Mỗi lần anh em vấp ngã rồi tự mình đứng dậy mà không cần một bàn tay nào kéo lên, nội lực của anh em lại dày thêm một lớp. Anh em định mang sự chân thành rẻ mạt ra để đổi lấy sự tôn trọng của thế giới này à? Không bao giờ có chuyện đó. Thế giới chỉ tôn trọng kết quả và sức mạnh. Sức mạnh ở đây là sự kiên trì bền bỉ, là cái gan dám đối diện với sự thật đắng ngắt mà vẫn mỉm cười. Khi anh em không còn sợ mất mát, khi anh em đã chấp nhận rằng mọi thứ trên đời này đều là vay mượn, anh em sẽ trở nên tự do tuyệt đối. Sự tự do đó không nằm ở việc anh em có bao nhiêu tiền trong ngân hàng, mà nằm ở việc anh em không còn là nô lệ cho bất kỳ ham muốn hay nỗi sợ nào. Đó chính là trạng thái uy lực nội tại mà chúng ta đang hướng tới. Nghiệt Cảnh là một thợ rèn tài hoa, và anh em chính là thanh kiếm đang nằm trên đe. Những cú đập đau đớn của cuộc đời không phải để nghiền nát anh em, mà là để tống khứ những tạp chất của sự lười biếng, sự tự mãn và sự hèn nhát ra khỏi con người anh em. Đừng cầu mong một cuộc sống dễ dàng, hãy cầu mong mình có đủ sức mạnh để chịu đựng một cuộc sống khắc nghiệt. Khi anh em đi qua được vùng tối của tâm hồn, anh em sẽ nhận ra rằng những gì mình từng coi là thảm họa thực chất chỉ là những bài tập cần thiết để rèn luyện ý chí. Hãy sống với một tâm thế của một chiến binh, luôn sẵn sàng cho tình huống xấu nhất nhưng vẫn không ngừng nỗ lực cho kết quả tốt nhất. Đừng để đến lúc hơi thở tàn mới nhận ra mình đã sống cả một đời để làm hài lòng những kẻ không xứng đáng. Hãy trỗi dậy ngay bây giờ, từ chính đống tro tàn của những thất bại trước đây. Bản lĩnh của anh em không được đo bằng những lúc vinh quang, mà bằng cách anh em đối xử với chính mình khi không có ai nhìn thấy. Anh em có giữ đúng lời hứa với bản thân không? Anh em có duy trì kỷ luật khi cơ thể đã rệu rã không? Sự phản bội đau đớn nhất không phải từ bạn bè hay người tình, mà là từ việc anh em tự phản bội lại lý tưởng của mình. Đừng để mình trở thành một kẻ hèn nhát núp bóng sự an phận. Hãy bước ra khỏi vùng an toàn, đối diện với những cơn gió lạnh của thực tại và tự mình xây dựng lấy một đế chế cho tâm hồn. Vận mệnh của anh em do chính đôi bàn tay anh em nhào nặn. Dù cả thế giới có quay lưng, dù nghịch cảnh có bủa vây, chỉ cần anh em còn giữ được sự tĩnh lặng trong đôi mắt và sự sắt đá trong ý chí, anh em vẫn là người chiến thắng. Nếu anh em đã nhìn thấy sự thật này, hãy để lại một dấu ấn như một lời thề sẽ không bao giờ để mình rơi vào vũng lầy đó một lần nữa. Chốt lại hành trình này, anh em phải hiểu rằng khắc kỷ không phải là một lý thuyết để đọc, nó là một vũ khí để thực thi. Đừng là một gã mọt sách biết tuốt nhưng lại run rẩy trước một biến cố nhỏ. Hãy mang những bài học này vào từng hơi thở, từng hành động hàng ngày. Khi anh em đi làm, hãy là người làm việc tận tâm nhất. Khi anh em đối mặt với kẻ thù, hãy là người điềm tĩnh nhất. Khi anh em đứng trước người phụ nữ mình yêu, hãy là người có bản sắc và uy thế nhất. Đừng sống như một cái bóng mờ nhạt trong cuộc đời của chính mình. Hãy là một ngọn hải đăng đứng vững giữa biển khơi, không chỉ tự dẫn lối cho mình mà còn là điểm tựa cho những người chiến hữu khác đang lạc lối. Cuộc đời anh em bắt đầu thay đổi từ giây phút anh em quyết định không bao giờ đầu hàng sự hèn nhát của chính mình. Hãy đi và chinh phục vận mệnh của mình đi. Quân tử không nói hai lời.